Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục tìm hiểu cuốn sách Super Sentai Toy History 40. Kỳ này chúng ta tiếp tục tìm hiểu phần nội dung cuốn sách, phần phụ lục Intermission và phần chia sẻ của nhà thiết kế. Về phần nội dung của mỗi món Deluxe, do thời lượng có hạn nên mình chỉ nói một vài ví dụ tiêu biểu. Ví dụ như ở trang về White Tokusai King, ở đoạn nói về robot này trong phim, cuốn sách dẫn như sau. Đó là hợp thể Dobutsu Daigatai của 13 Zeo Cube. Trên tay phải có Big King Sword dùng để tập hợp sức mạnh Zeo-Man vào và tung chiêu cuối. Còn đoạn nói về sản phẩm đồ chơi của mẫu robot này, cuốn sách ghi là lấy Cube Rhino làm thân, các cube khác được trang bị thêm vào để trở thành tay, chân, tạo ấn tượng về kích cỡ khổng lồ của robot. Ngoài ra, nếu xét theo tiêu chí hợp thể không có bộ phận nào thừa, đây là Sentai Robo được ghép lại từ nhiều cỗ máy nhất, 13 cỗ máy. Một ví dụ khác về Kyoryuger, Deluxe Kyoryujin nhờ tích hợp với sản phẩm sưu tầm là Zyudenji mới có thể khai thác được nhiều âm thanh khác nhau ứng với từng dạng hợp thể. Qua ý tưởng là hợp thể Kamitsuki, tính năng âm thanh được phát huy tối đa tạo nên sức hút cho sản phẩm. Ví dụ về Geki Ranger, Jukengatai Deluxe Gekitoja là hợp thể từ 3 loại mèo. Thiết kế cho ý tưởng này cũng được đơn giản hóa, từ đó làm cơ sở cho nhiều hợp thể khác trong series Jukengatai. Tiếp đến chúng ta sẽ bước sang phần phụ lục Intermission. Trong cuốn sách này có tổng cộng 13 phần phụ lục thì bên mình sẽ liệt kê hết nhưng chỉ đào sâu những chi tiết ở những phần có nội dung mới lạ. Đầu tiên đó là phần 00 là khởi nguồn của sản phẩm Big Scale. Thì đây là dòng sản phẩm được phổ biến từ sau series Battle Fever J nhưng đã có từ thời Go Ranger và Zakka. So với dòng Deluxe thì kích cỡ lớn hơn, chất liệu bằng nhựa chứ không có hợp kim. Ví dụ Variplune bản Big Scale so với bản Popinica thì ngoài chức năng phóng móng vuốt ra, bản Big Scale được giữ nguyên các tính năng khác từ bản Popinica. Ví dụ thứ hai đó là Varidorin bản Big Scale phải được người chơi bung cánh ra chứ không có bung cánh bằng cơ chế lò xo như bản gốc. Ví dụ cuối cùng đó là Sky A ở trong Zakka thì tính năng buồng lái kết hợp với các figure có khớp của Zakka thì các tính năng như biến hình thì được giữ nguyên so với bản gốc. Phần phụ lục tiếp theo đó là phần số 1, set sao bàn đặc biệt và đa dạng các bản tái sản xuất. Một số sản phẩm Sentai Robo có hình vẽ căn cứ trong bao bì. Người chơi có thể mở bung hộp ra hay lấy hình vẽ căn cứ trong hộp để chơi với sản phẩm. Mẫu sản phẩm này xoáy mạnh vào tính giải trí, tương tác của đồ chơi. Ví dụ như phiên bản siêu giới hạn Cho Deluxe Set Bioman Cho Denshi có căn cứ Big Scale Biodragon, Chogokin Biorobo, 5 figure Chogokin Bioman, 2 Dash Biomax và bản vẽ căn cứ làm từ nhựa vinyl. Một số ví dụ khác như playset của Changeman mở hộp ra sẽ có căn cứ đĩa để đặt các cỗ máy vào, hay set căn cứ của Bokenger. Các kỳ tái bản của sản phẩm Sentai Robo thì một số sản phẩm Sentai Robo được tái sản xuất dưới hình thức bản đặc biệt có giới hạn, trong đó gồm có Dai Denzin của Denziman được sản xuất lại nhân kỷ niệm dòng đồ chơi Chogokin. Ngoài Dai Denzin còn có Battle Fever Robo. Cả hai đều là những sản phẩm nổi tiếng được ưa thích thời bấy giờ nên mới được chọn để tái bản. Bên cạnh đó còn có các sản phẩm tái bản lại dưới dòng sản phẩm Eeno Hero Series, tức dòng sản phẩm anh hùng vĩnh cửu như Golgo 5, Sun Vulcan, Dynaman. Một số sản phẩm như Robo của Sun Vulcan Dynaman được tái bản dưới dòng sản phẩm Godaikin để bán ra nước ngoài. Đặc biệt, nhân dịp Lifeman kỷ niệm 10 năm Super Sentai, tất cả robot từ Battle Fever J đến Galaxy Robo của Maskman đều được tái bản và làm giải thưởng cho kỳ khuyến mãi tích điểm đỡ quà từ tạp chí Terabikun lúc bấy giờ. Phần phụ lục thứ hai, đa dạng các mẫu Dyna Robo. Mẫu đầu tiên, kính trên mặt robot được sơn màu nâu. Tên robot và copyright được dán lên Dyna Mobile. Thắt lưng giữa bụng là sticker màu cam. Mẫu thứ hai là tên sản phẩm và bản quyền sáng chế được đúc lên trên thân robot. Phần sticker màu cam được in lên loại giấy 3D phản chiếu, còn sticker ở mũi chân của Dyna Robo cũng có thiết kế khác. Mẫu thứ ba, phần kính ở mặt robot được mạ cam phản quang chứ không sơn nâu nữa. Phần bánh xe của Dyna Mobile từ mẫu thứ tư được thay bằng nhựa PVC chứ không phải cao su như trước. Các phần phụ lục 3, 4, 5, 6, 8, 10 và 11 nói về phiên bản màu đặc biệt của các sản phẩm Sentai Robot. Phần phụ lục số 7, Legend Sentai Joint Katai Series được bán ra nhân kỳ phim kỷ niệm của Kaiser. Phần phụ lục thứ 9, Claw Resha, sản phẩm khuyến mại đặc biệt từ Terabikun. Phần thứ 12, sơn đua đặc biệt dành cho engine trong Goanger. Đây là quà tặng kèm cho 2.000 người mua Deluxe Engine O sớm nhất vào đợt bán đầu tiên. Vậy là chúng ta đã đi hết phần phụ lục của cuốn sách. Nội dung cuối cùng cần tìm hiểu chính là chia sẻ của nhà thiết kế. Do thời lượng chương trình, nhóm chỉ trích lược và tóm tắt một vài ý chính để trình bày với các bạn. Đầu tiên, ở phần vào đề của Sentai Robo, các nhà thiết kế đã có những lưu ý sau.
Thứ nhất, Sentai Robot, tất cả người máy xuất hiện trong chương trình Super Sentai được thể hiện qua hình ảnh thật chiếu trên phim, tức là tạo hình của robot phải luôn tính đến việc cho diễn viên đóng thế mặc vào. Thứ hai, Sentai Robot khi được làm thành sản phẩm đồ chơi thì phải chú trọng vào cách chơi lắp ráp và hợp thể. Tuy nhiên, người thiết kế phải ghi nhớ đồ chơi Sentai Robot là dành cho trẻ 3 tuổi. Thỏa mãn hai điều kiện này, người thiết kế mới tính đến việc cho chức năng các tính năng khác vào sản phẩm. Trên đây là hai quy tắc cơ bản nhất khi thiết kế robot cho Super Sentai. Thoạt nghĩ thì thấy có vẻ đơn giản. Tuy nhiên với hơn 40 mùa phim, hơn 100 mẫu robot, việc giữ vững hai quy tắc này trong quá trình thiết kế cũng rất là cam go. Nhà thiết kế đầu tiên có công khai phá lịch sử Sentai Robot chính là Murakami Katsuhi. Ông đã góp tay tạo nên hình hài của các cỗ máy đầu tiên trong loạt phim. Tiến trình phát triển của Sentai Robot cũng tương tự như Super Robot khi đi từ sản phẩm biến hình đơn thuần Chogokin Mazinger Z. Sản phẩm này cũng do Murakami thiết kế, đến sang dạng hợp thể như Combator V. Murakami đảm nhiệm thiết kế Sentai Robot cho đến Bioman. Những kỳ sau đó ông chỉ đóng vai trò chỉ đạo thiết kế cho đến Vokogo 5. Murakami cũng là người thành lập công ty Plex, nơi thiết kế các sản phẩm liên quan đến Tokusatsu và cũng là người đưa ra nhiều quyết định quan trọng ảnh hưởng đến tạo hình cuối của các bộ Sentai. Tiêu biểu như giai đoạn thiết kế Zyuranger bấy giờ có quy tụ sự góp sức từ những nhà thiết kế mới lẫn cũ ở công ty Plex. Thiết kế của Daijujin được phát triển từ những bản thiết kế mẫu trong công ty, nhưng lúc đó vẫn chưa có ý tưởng đưa voi mammoth hay cọp răng kiếm vào dàn cỗ máy chính. Thay vào đó là những ý tưởng như khủng long cổ dài hay thằn lằn Dimetrodon. Chính Murakami là người đã yêu cầu phải có cọp răng kiếm và voi mammoth vào. Nguyên nhân là vì nếu chỉ dựa theo mô típ khủng long thì thiết kế cho mặt nạ sẽ tương tự như nhau, khó phân biệt, mà cái của ngài Murakami hướng đến chính là sự đa dạng. Đến kỳ thứ 25, bộ Gao Ranger với mô típ chính là động vật đã mở ra thế kỷ 21 cho loạt phim Super Sentai. Vì vậy, nội bộ công ty Plex đã bàn bạc và quyết định nhân dịp này sẽ thiết kế 21 cỗ máy mảnh thú cho bộ phim. Sau khi thi triển ý tưởng này, Nonaka Tsuyoshi, nhà thiết kế chịu trách nhiệm giám sát quá trình thiết kế, đã nghĩ ra tên gọi bách thú Hyakuzu cho Gao Ranger. Tính đến thời điểm đó, chủ đề động vật đã được lặp đi lặp lại rất nhiều. Vì thế, trong giai đoạn lên ý tưởng cho Gao Ranger, các nhà thiết kế đã tổng hợp lại hết những yếu tố hay nhất của dòng sản phẩm Super Sentai và quyết tâm làm dòng đồ chơi Gao Ranger năm đó thành công. Vì vậy, bên cạnh sự xuất hiện của các loài động vật thân quen và tiêu biểu như sư tử, còn có sự cách tân trong cách lắp ráp, hợp thể và cả những chủng loài động vật trong dòng sản phẩm năm đó. Ở series Go Ranger, các nhà thiết kế được yêu cầu phải có 12 cỗ máy ở cuối phim. Vì vậy, thứ tự thiết kế cho từng robot có sự đảo ngược. Cụ thể là mỗi robot được tạo ra với tâm thế sẽ trở thành một phần của một hợp thể cuối. Cụ thể là ngay từ đầu, trong từng robot đều có các máu nối sẽ được vận dụng trong quá trình tạo ra Engine OG12. Hình dạng các cỗ máy trong phim là xe cộ kết hợp với động vật. Yếu tố này cũng được quyết định dễ dàng ngay từ đầu. Tuy nhiên, trong quá trình phát triển thì có ý kiến là nên thêm mắt vào các cỗ máy. Từ đây lại mở ra một giai đoạn thử thách khác. Tuy vậy, khi các nhà thiết kế thử gắn mắt lên các bản vẽ thì các cỗ máy đã trở nên độc đáo hơn hẳn. Ban đầu thì họ chỉ định vẽ mắt lên theo kiểu họa tiết trang trí giống như trên mũi máy bay phi cơ. Nhưng sau đó, phía Toei ra quyết định rằng họ thực sự muốn thêm mắt lên các engine, nên phía tổ thiết kế đã cố gắng đưa các cặp mắt vào những cỗ máy một cách thực thẩm mỹ và hiệu quả nhất. Thành phẩm là những cỗ máy có cá tính, biểu cảm rất riêng và rõ rệt, không giống với bất kỳ thiết kế nào trước đây. Nói về Engine Show, các nhà thiết kế đã có ý định tích hợp sản phẩm sưu tầm này vào robot ngay từ đầu. Tuy nhiên, quá trình thiết kế cũng gặp không ít khó khăn do phải nghĩ đến kích thước khoảng trống để lắp Engine Show vào, hoặc phải đặt phím nhấn như thế nào trên sản phẩm robot để trẻ em có thể nhận ra một cách dễ dàng nhất. Một điểm khác đó là quá trình thiết kế Engine OG12. Điểm mấu chốt chính là hợp thể 12 này phải có phong cách thật là ngầu, thật là đẹp. Về điểm này thì đội ngũ thiết kế cũng nhận được lời khuyên từ nhà thiết kế Nonaka Tsuyoshi. Ngoài ra, phía Bandai cũng ra chỉ thị là ở hợp thể này họ không muốn có một bộ phận thừa nào. Chính vì những điểm này mà quá trình thiết kế cho Engine OG12 rất thử thách, khó khăn. Vì Sentai Robot không như những sản phẩm robot từ các công ty khác hướng đến đối tượng trẻ em 3 tuổi nên tính năng cơ chế nhất định phải đơn giản. Cách biến hình hợp thể cũng không được phức tạp để trẻ em 3 tuổi không thể nào quên được. Nhờ sự hợp lực đồng lòng của các đồng nghiệp mà đội ngũ thiết kế đã thành công trong việc tạo ra hợp thể 12 cỗ máy này. Về thiết kế trong Tokyo, ngay từ khi mô típ xe lửa được các bên thống nhất, nhà thiết kế Takagi đã quyết định rằng sản phẩm sưu tầm năm đó phải là xe lửa. Có thể nói đây là mô típ rất quan trọng vì nó dựa trên sự vật mà trẻ em thấy hàng ngày.
Trong quá trình bàn bạc ý tưởng xuất hiện một số ý kiến như ban đầu phải bám vào những mô típ xe lửa có trong đời thực, hoặc là phải làm sao cho trẻ em mới nhìn đã biết ngay đây là robot hợp thể từ xe lửa. Thì những ý kiến này dần dà đã trở thành ý kiến chung trong công ty. Thêm vào đó, nhà thiết kế cũng chọn hướng hợp thể sao cho thể hiện được nét nổi bật của xe lửa qua ý tưởng hệ thống tàu lửa vừa chạy song song trên đường ray vừa kết hợp lại. Khi cho làm thử mô hình và trình bày trong cuộc họp với bên Toei, ý kiến này đã được hoan nghênh nhiệt liệt. Về hình dạng bên ngoài của Tokyo, lúc nhà thiết kế Takagi định làm cho phần đùi và cánh tay chi tiết hơn, thì phía quản lý lẫn trưởng nhóm thiết kế cũng đưa ra ý kiến rằng nếu không bám sát hình dạng khối hợp hơn thì sẽ không giống xe lửa, với lại đừng làm đánh mất dáng vẻ đặc trưng của xe lửa. Về thiết kế trong Zuozer, nhà thiết kế đảm nhiệm series này đã chia sẻ như sau. Ban đầu tôi có ý định là cho các khối vuông biến hình thành các loài động vật với phong cách thiết kế tả thực, và thực sự thì tôi cũng đã thử thiết kế như vậy. Nhưng rồi tôi lại nghĩ đã cho biến hình từ khối lập phương rồi, nếu không cho dạng thú có dáng khối hợp thì chẳng phải là không có tạo nên dấu ấn gì sao. Với suy nghĩ đó, tôi liền thiết kế lại và cho ra đời phong cách động vật hình hợp. Dĩ nhiên không phải kiểu một khối vuông gắn tay gắn chân vào là thành hình thú, mà tôi muốn từng khối hợp có tính năng ráp riêng biệt để trở thành các loại động vật khác nhau. Tuy nhiên trong quá trình thiết kế thì tôi nhận được lệnh là phải tối giản hóa các bước lắp ráp, kiểu như chỉ cần 1-2 bước là hoàn thành hợp thể rồi. Chính vì vậy nên chức năng biến hình phải vừa đơn giản nhưng phải vừa thật ấn tượng. Ngoài ra về tỷ lệ sau hợp thể của robot thì tôi cũng nhận được thêm yêu cầu từ trên đưa xuống là phải kết hợp yếu tố chạm khắc nổi vào. Nói chung kỳ này tôi được dịp động não rất nhiều. Ngược lại, với các yếu tố đó thì đây là robot độc nhất vô nhị từ trước đến giờ, nên cũng có thể nói là rất thử thách. Về cách lắp ráp của Joaquin, tôi cũng thử nhiều phương thức, nhưng nghĩ đi nghĩ lại thì thấy càng nhiều cỗ máy xuất hiện về sau thì cách ráp cũng trở nên phức tạp hơn. Chẳng hạn như phải gắn thêm phần giáp chân, xoay ngược lại hay tách ra thành các phần nhỏ. Bản thân tôi khi thiết kế GoBuster O cũng gặp vấn đề tương tự. Cái ráp của mẫu robot đó thật sự rất phức tạp. Kỳ này tôi chỉ muốn kiểu lắp ráp nó phải ở mức độ là chỉ cần chạm nhẹ tay thôi và là đã hoàn thành rồi. Cả tôi lẫn manager cũng đều chung suy nghĩ này. Từ đó tôi mới nghĩ đến việc không nhất thiết phải chồng các cube theo thứ tự 1, 2, 3, mà ban đầu tôi để theo thứ tự 1, 3, 2 rồi cho picking sort vào để thành robot cũng được mà. Cảm giác lúc đó của tôi là như vậy đấy. Về mẫu thiết kế của Joaquin, tôi nghĩ rằng đây là mẫu thiết kế chỉ có thể thấy ở Super Sentai. Nếu là ở các mảng đồ chơi khác, có lẽ đã không thực hiện được một thiết kế như vậy. Bản thân tôi khi thiết kế mẫu sản phẩm này cũng không muốn mọi người nhận ra GoBuster Ace và Joaquin là do cùng một người vẽ nên. Trên thế giới này, khi nói đến đồ chơi Super Sentai thì ta hay có cảm giác đó là cơ bản của cơ bản. Nếu làm lâu năm thì thế nào cũng sẽ có suy nghĩ như vậy. Từ đó mới có những suy nghĩ kiểu như là làm sao cho ra được những sản phẩm mà không phá bỏ các lề lối, tiêu chuẩn căn bản đó. Nhưng làm vậy thì giới hạn chỉ đến bấy nhiêu mà thôi. Nên công việc của chúng tôi đó là phải luôn nghĩ cách làm sao để tạo nên hứng thú cho trẻ em, làm sao để cho ra sản phẩm gì mới mẻ trong mỗi năm. Ngược lại, có khuynh hướng cho rằng mỗi năm lại có một lớp trẻ em mới, lại mua đồ chơi mới thì cứ bán hoài một thứ cũng đâu có sao. Những sản phẩm như mô hình xe hơi hay đồ chơi hình khối cũng theo khuynh hướng này. Có thể mẫu mã qua mỗi năm mỗi khác nhưng cách chơi của những món đồ chơi đó thì không có sự thay đổi. Dĩ nhiên Super Sentai Robot hẳn cũng là một phần giống vậy trong thế giới đồ chơi. Nhưng khi nói đến Super Sentai thì phải nói đến cá tính, phải nói đến nhân vật trước sản phẩm đồ chơi. Cá tính hay nhân vật nếu cứ rập khuôn thì chẳng phải là đã khai tử cho nhân vật hay sao. Nên nó làm theo kiểu không thay đổi gì hết, không có ra sản phẩm gì mới mẻ thì cũng giống như là phản bội lại thương hiệu khách hàng. Tôi nghĩ chính điểm này là điểm đã khiến cho đồ chơi Super Sentai khác hẳn với các mẫu đồ chơi đơn thuần khác như lắp ráp hình khối hay mô hình xe hơi. Dĩ nhiên, đứng trên lập trường của người làm ra sản phẩm, chúng tôi cũng suy nghĩ rằng phải phá cách đến mức độ như thế nào, ý tưởng nên bay xa đến đâu, phải dừng lại ở đâu. Điều đó cùng với những yếu tố như thiết kế mặt nạ cho nhân vật, rồi phối hợp màu sắc như thế nào là những trăn trở của nhà thiết kế chúng tôi. Dĩ nhiên, đó cũng chính là công việc của công ty Plex. Bản thân chúng tôi cũng tự giác nhận thức được điều này, nên mỗi năm rất mong các bạn hãy trông chờ sản phẩm của chúng tôi nhé. Đến đây, chuyên đề tìm hiểu về cuốn sách Super Sentai Toys History 40 của nhóm đã kết thúc. Thì qua chuyên mục kỳ này, nhóm hy vọng có thể giúp các bạn hiểu hơn được phần nào quá trình lịch sử và hình thành và phát triển của dòng đồ chơi Super Sentai. Trong suốt quá trình hình thành của dòng đồ chơi này thì không bao giờ có sự chững lại hay là cạn ý tưởng, mà các nhà thiết kế luôn cố gắng và lao tâm khổ trí để đưa ra được sản phẩm mới và những ý tưởng mới cho mỗi năm. Qua đó mong rằng các bạn có thể trân trọng hơn công sức của nhà thiết kế đã dồn vào những mẫu sản phẩm đồ chơi Super Sentai. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những dự án tiếp theo của nhóm.